为报答萧炎助其夺回族长之位的恩情，是被他强大的力量令妖冥震惊。数即将现世的消息引得各方势力蠢蠢欲动，必须找到那世间缺失之物。Lúc này, ngay khi hai tên Ưng Hoàng và Côn Hoàng đồng thời xuất ra bản thể là hai con chim khổng lồ giữa hư không, làm không gian hư vô như muốn bùng nổ. Thấy vậy, Tiêu Viêm chỉ lạnh lùng nói: Song Thánh thì sao? Hôm nay để ta xem thử hai người các ngươi liên thủ thì làm gì được ta. Tiểu bối người đúng là chán sống, nhị ca ra tay lấy mạng hắn đi. Dứt lời, cả hai tên anh em Song Thành bắt đầu ngưng tụ lực lượng. Sau đó, một luồng hắc khí xuất hiện tạo thành một lốc xoáy quỷ dị. Tiếp theo, một chiêu đại liệt yêu chảo xuất ra, trong chớp mắt, một cánh phượng hoàng khổng lồ như lưỡi đao đã liền bổ thẳng về phía Tiêu Viêm. Đối diện với nó, Tiêu Viêm liền gồng lên, sức mạnh trong cơ thể bộc phát, cánh tay khổng lồ hoàng kim vung lên, lập tức đỡ lại công kích của đối thủ. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy uỳnh một tiếng, cánh tay như lưỡi đao kia bắn ra xa, thân thể phượng hoàng khổng lồ như chao đảo. Tuy nhiên, ngay khi Tiêu Viêm định công kích tiếp, thì bất chợt phía xa, tên béo ú đột nhiên nở một nụ cười quỷ dị. Không biết hắn đã ở sau lưng Tiêu Viêm từ bao giờ, quanh cơ thể hắn một luồng hắc khí tỏa ra, hóa thành một con cá voi khổng lồ. Ngay sau đó, con cá voi khổng lồ cao vạn trượng liền há mồm rồi nuốt trọn thân ảnh hoàng kim của Tiêu Viêm vào bên trong và lao đi. Đến lúc này, tên kia cười vui sướng, hắn tưởng mình đã thành công, thì không biết từ lúc nào, trên trời cao, một chiêu hoàng tuyền chỉ trên trời đã phóng xuống. Chớp mắt, ngón tay khổng lồ vàng rực đã điểm thẳng lên đầu con cá voi, bùng một tiếng, kinh khí ầm ầm bạo phát tỏa ra xung quanh. Tích tắc qua đi, chỉ thấy con cá voi kia lung lay rồi từ từ tan biến vào trong hư không. Bây giờ chỉ còn lại hư ảnh hoàng kim đứng sừng sững giữa hư không. Đến đây, tên gầy gò liên tục vung tay, hắn ta lập tức gia tăng năng lượng cho con phượng hoàng khổng lồ của mình. Chỉ trong nháy mắt, con phượng hoàng kia đã lần thứ hai lao về phía Tiêu Viêm. Thế nhưng ngoài khoảnh khắc ấy, Tiêu Viêm đã liền thi triển đại thiên tạo hóa trưởng, lỗ đen quỷ dị hiện ra giữa hư không như một cơn bão tố lập tức hút lấy con phượng hoàng vào bên trong. Giờ khắc đó, chỉ thấy hai tên kia hoảng loạn, bọn chúng phải lập tức thu hồi hai hư ảnh phượng hoàng khổng lồ để không bị Tiêu Viêm hút lấy. Đồng thời, trên miệng sợ hãi nói: tiểu tử này tu luyện toàn thiên giai đấu kỹ, đã thế còn có thể thi triển thuần thục, không ổn, chúng ta dốc toàn lực đi. Thấy hai tên kia không dám tiến lên nữa, Tiêu Viêm liền truyền âm nói: Minh trưởng lão, người mang những người còn lại giải quyết hết đám người Thiên Yêu Hoàng tộc đi. Nghe vậy, vị Minh trưởng lão gật đầu, sau đó ông nhìn người phe mình quát: mọi người đi theo ta. Hôm nay phải làm cho bọn Thiên Yêu Hoàng tộc này biết Cửu U Điện Minh Bãng tộc ta lợi hại như thế nào. Minh trưởng lão hét lớn một tiếng rồi trực tiếp dẫn đầu xông về đám cường giả Thiên Yêu Hoàng tộc. Nháy mắt, dưới sự dẫn đầu của một gã bán thánh, tộc nhân của Thiên Yêu Hoàng tộc tuy đông nhưng không mạnh, bị tẩn cho một trận ra bã. Chỉ trong thoáng chốc, người của Thiên Yêu Hoàng tộc đã có người ngã xuống, từng đạo thân ảnh cứ thế tan biến trong hư không. Thấy tình hình nguy cấp, hai tên song thánh định lao đi ngăn cản Minh trưởng lão, thì chỉ thấy từ xa, Tiêu Viêm đã quát lớn nói: quay lại đây cho ta. Dứt lời, Tiêu Viêm vung tay, anh ấy liền thi triển đại chiêu Hoàng Tuyền Trưởng. Chớp mắt, chỉ thấy hư không liên tiếp xuất hiện từ bàn tay khổng lồ. Theo trưởng ấn của Tiêu Viêm đánh ra, hư vô không gian như bừng sáng lên, một bàn tay khổng lồ mang theo thanh thế như muốn hủy diệt tất cả, đột nhiên xuất hiện trên đỉnh đầu Côn Hoàng và Ưng Hoàng, sau đó ầm ầm hạ xuống. Xung quanh nó, không gian vỡ nát, tạo ra những tiếng nổ ầm ầm liên tiếp. Trưởng ấn khổng lồ như Thái Sơn áp đỉnh đè xuống, ẩn chứa lực lượng hủy diệt, áp xúc lại, làm cho Côn Hoàng và Ưng Hoàng ngưng trọng nhìn lên. Tiếng phượng binh vang vọng hư không, cơ thể Côn Hoàng và Ưng Hoàng càng bành trướng, hoàn toàn biến thành hai đầu Thiên Yêu Hoàng to chừng nghìn trượng, cánh chim khổng lồ rung lên, từ trong miệng bắn ra hai cột sáng to lớn đánh về phía trưởng ấn. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy uỳnh một tiếng, từng làn sóng chấn động lan tỏa ra xung quanh. Nhìn hai tên kia liên thủ, có thể chống được Hoàng Tuyền trưởng ấn, ánh mắt Tiêu Viêm càng thêm lạnh. Tộc văn ở mi tâm nhanh chóng xuất hiện, khí tức của hắn đột nhiên tăng vọt, chỉ trong chớp mắt, từ nhất tinh hậu kỳ đã đột phá đến nhị tinh đấu thánh. Ưng Hoàng cùng Côn Hoàng phát hiện ra sự biến đổi của Tiêu Viêm, nhưng chưa kịp chạy trốn thì trưởng ấn khổng lồ kia đã đánh tới. Hai cột sáng chừng trăm trượng kia liền nổ tung. Gặp phải công kích kinh khủng như vậy, hai đầu Thiên Yêu Hoàng tan tác, huyết sắc chảy ra như suối, đồng thời những tiếng nổ nhỏ vang lên không ngừng trong cơ thể. Một chưởng này đã trực tiếp biến chúng thành phế nhân, thậm chí có chỗ còn lộ cả xương cốt ra ngoài. Cùng lúc hai người Côn Hoàng thảm bại thì những người còn lại cũng đã phát hiện tình huống, đặc biệt là sắc mặt Cửu Phượng và Phượng Thanh Nhi, sắc mặt cả hai trở nên trắng bệch, lẩm bẩm nói: hai vị thái thượng trưởng lão lại thua trong tay Tiêu Viêm sao? Lời bọn họ vừa dứt thì bất chợt, Tiêu Viêm cước đạp hư không, thân hình quỷ mị xuất hiện ở trên đỉnh đầu đối phương, thủ ấn nhanh chóng đánh ra, tạo thành hai cột sáng kỳ dị chiếu vào đầu chúng rồi quát: phong ấn cho ta. Dứt lời, thân thể của hai Thiên Yêu Hoàng đột nhiên thu nhỏ, biến lại thành hình người. Phong ấn thành công, Tiêu Viêm không thèm nhìn hai người Côn Hoàng nữa, mà nhìn về phía đám cường giả Thiên Yêu Hoàng tộc. Khi bị hắn nhìn tới, thì đám người chợt dùng mình một cái, nháy mắt, tất cả nhìn nhau rồi nhanh chóng bỏ chạy tứ tán bốn phương tám hướng. Thấy thế, Tiêu Viêm lạnh lùng giơ bàn tay lên, rồi nắm chặt lại. Ngay lập tức, khoảng không gian hư vô biến thành một nhà giam vô hình. Hắn bắt đầu cong ngón tay, khiến nhà giam không gian thu nhỏ lại, chỉ còn khoảng 10 trượng.
nhốt chặt đám người thiên yêu hoàng tộc bên trong. Dù các thành viên tộc này ra sức giãy giụa, tất cả đều bất lực không thể thoát ra ngoài. Chứng kiến sức mạnh áp chế tuyệt đối này, các cường giả và minh trưởng lão của tộc Cửu U Điện Minh Mãng đứng bên cạnh đều kinh hãi đến mức toát mồ hôi lạnh. Sau khi phong ấn thành công hai đấu thánh và tóm gọn toán quân thiên yêu hoàng tộc, Tiêu Viêm chậm rãi thở phào nhẹ nhõm. Lúc này, cơ thể hắn đã tiêu hao gần như toàn bộ lực lượng do liên tục thi triển thiên giai đấu kỹ. Sau khi tạm ổn định tình hình, Tiêu Viêm ngước nhìn về phía cuộc giao tranh kịch liệt giữa Phượng Hoàng và Yêu Minh. Giờ khắc đó, chỉ thấy hai vị cường giả kia tung chiêu, không gian như bị bọn họ bóp méo. Nhất thời, từng vòng ánh sáng không ngừng tỏa ra, cả hai giao chiến là vô cùng ác liệt. Thế nhưng, đang trong lúc hai người đang giao chiến quyết liệt, thì bất ngờ Tiêu Viêm thanh âm vang lên quát: "Phượng Hoàng dừng lại đi, Côn Hoàng và Ưng Hoàng đều bị ta phong ấn rồi, nếu ngươi còn dám tiếp tục động thủ thì cứ mỗi 10 lần hít thở, ta sẽ lấy mạng một tên." Thanh âm kia vừa dứt, nó liền khiến cả Phượng Hoàng và Yêu Minh đang chiến đấu cũng phải sững sờ dừng tay. Phượng Hoàng thốt lên trong kinh ngạc quát: "Cái gì?" Nói rồi, cả hai lập tức quay đầu nhìn về phía Tiêu Viêm. Tại đó, hai vị cường giả Côn Hoàng và Ưng Hoàng đang nằm gọn trong tay hắn với tình trạng thảm khốc, người đầy huyết sắc, mặt trắng bệch và đôi mắt nhắm nghiền, không rõ còn sống hay không. Trước cảnh tượng này, Phượng Hoàng hoàn toàn chấn động, đầu óc choáng váng vì không thể tin vào sự thật đang diễn ra. Cô ta lắp bắp hỏi: "Làm sao có thể?" Phía bên kia, Yêu Minh thấy vậy thì vui mừng nói: "Tiêu Viêm huynh đệ quả nhiên khí phách, lấy một địch hai mà vẫn có thể nhanh chóng thu thập hai lão quái này. Nếu như tin tức này mà truyền về thú vực, chắc chắn sẽ gây ra một loạt chấn động. Tiêu Viêm, nếu ngươi dám lấy bạn chúng ta, Thiên Yêu Hoàng tộc với ngươi tuyệt đối không đội trời chung. Ta sớm đã có ân oán với Thiên Yêu Hoàng tộc, nếu thật sự e sợ lời nói của các người thì còn làm sao dám hiện thân. Hiện tại, ta không có hứng nói nhảm, nếu ngươi thực sự cứng đầu cứng cổ thì ta cũng không ngại tàn nhẫn ra tay lấy mạng vài tên Thiên Yêu Hoàng tộc đâu." "Ngươi, cuối cùng ngươi muốn làm thế nào?" "Ta chẳng muốn làm thế nào cả, ta chỉ không muốn Thiên Yêu Hoàng tộc nhúng tay vào chuyện của tộc Thái Hư Cổ Long mà thôi. Cho dù chúng ta không nhúng tay vào thì Đông Long đảo cũng không thể nào chống lại Tam Đại Long đảo. Ngươi tưởng rằng chỉ bằng vào cái tên Long Hoàn chưa trưởng thành của Đông Long đảo mà có thể chống đỡ được hay sao? Đó không phải là chuyện của ngươi. Hiện tại ngươi có hai con đường, hoặc là ta sẽ liên thủ với Yêu Minh tộc trưởng bắt giữ ngươi, sau đó làm thịt cả ba người các ngươi, hoặc là để ngươi rời đi, truyền tin tức về cho Thiên Yêu Hoàng tộc, bảo rằng đừng nên xen vào chuyện của người khác nữa. Chỉ sợ ngươi không có bản lĩnh này. Côn Hoàng cùng Cương Hoàng chẳng qua là khinh địch mà thôi. Đầu tiên là bị ngươi làm cho thương nặng, sau đó lợi dụng lúc họ chưa lấy lại tinh thần thì phong ấn. Cho dù đánh không lại ngươi và Yêu Minh, ta cũng sẽ tự bạo để xem ai sợ ai. Không hổ là đại tỷ của Thiên Yêu Tam Hoàng. Một khi đã như vậy thì hãy quyết định nhanh nhanh lên, để ta xem thử ngươi tự bạo nhanh hay là ta bóp nát ma hạch của bọn hắn nhanh hơn. Dừng lại, ta đáp ứng ngươi. Thiên Yêu Hoàng tộc sẽ không nhúng tay vào chuyện của bộ tộc Thái Hư Cổ Long nữa. Thả bọn họ ra, chúng ta sẽ rời đi. Rất quyết đoán, chỉ là người khác có thể thả, nhưng tuyệt không thể thả Cửu Phượng và hai vị này được. Dứt lời, Tiêu Viêm bàn tay nâng lên, anh ấy lăng không tóm lấy Cửu Phượng đem đến bên cạnh, sau đó nhanh chóng ra tay phong ấn đấu khí của hắn lại. Thấy vậy, Phượng Hoàng nổi giận quát: "Xem ra lần giao dịch này, ngươi cũng không có thành ý. Ba người này chính là con tin, nếu như Thiên Yêu Hoàng tộc các ngươi cố tình tham dự vào chuyện này nữa thì chuẩn bị nhặt xác bọn chúng. Nếu các ngươi thật sự giữ lời thì đợi khi nội loạn của Thái Hư Cổ Long chấm dứt, tự ta sẽ thả chúng đi." Dứt lời, Tiêu Viêm nắm lấy hai người Ưng Hoàng, bàn tay siết chặt lại, từng tiếng cốt cách của xương cốt ma sát vào nhau, làm Phượng Hoàng run sợ. Đến đây, cô ta hít sâu một hơi, sắc mặt âm trầm nói: "Đưa người cho ta sẽ chuyển lời cho ngươi lại cho nội tộc." Nghe vậy, tay áo Tiêu Viêm vung lên, không gian phong tỏa liền tán đi, cường giả Thiên Yêu Hoàng tộc liền được thả ra, chỉ còn lại ba con tin trong tay. Nhìn Tiêu Viêm như vậy, Phượng Hoàng quát lớn: "Tiêu Viêm, người to gan lắm, chuyện này Thiên Yêu Hoàng tộc ta nhớ rất kỹ, nếu như bọn họ có mệnh hệ gì, người nhất định không sống nổi đâu." Phượng Hoàng trưởng lão yên tâm, chỉ cần Thiên Yêu Hoàng tộc không lật lọng thì ta cũng sẽ bảo vệ ba người này bình an. Nghe vậy, Cửu Phượng nổi giận, bàn tay nàng vung mạnh về phía hư không trước mặt, một khe hở không gian theo đó xuất hiện. Sau đó, thân hình cô ta nhanh chóng tiến vào khe nứt, đám cường giả Thiên Yêu Hoàng tộc kia cũng ba chân bốn cẳng, vội vàng nhảy vào rồi từ từ biến mất. Liệu rằng tập 181 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.